that I'm once you see from just now, from starting until now, I'm teaching. I'm not giving you dreams, hopes. I'm not that kind of person. Và bạn vui lòng hiểu rằng là tôi ở đây không phải là tôi đang muốn bán cái khóa học hay là bán cái gì cho bạn cả. Bạn thấy từ đầu tới bây giờ là tôi chỉ toàn chia sẻ kiến thức thôi, chứ không phải tôi bán ước mơ, bán hy vọng. Tôi đang chia sẻ những cái kiến thức thực sự cho bạn. This is what you learned just now is my actual class. Điều mà bạn vừa mới học chính là nội dung trong chính lớp học của tôi. So the following slides is my teachings. Và cái slide tiếp theo đó chính là cái phần mà tôi giảng dạy. So if I teach this, I need another 1 hour plus to 2 hours. Và nếu như tôi muốn dạy phần này thì tôi cần 1-2 tiếng đồng hồ nữa. So I will try to be quick. Thế thì tôi sẽ some of the portion. Tôi sẽ cố là nói nhanh và tôi bỏ qua một vài phần. Is it okay? Được không ạ? If it's okay, then type okay. Nếu như bạn thấy được thì hãy gõ OK. All right. Very good. Thank you very much. Rồi, rất tốt. Cảm ơn bạn. Today, I want to teach you how to buy property without using money. Ngày hôm nay thì tôi muốn chỉ cho bạn làm thế nào bạn mua bất động sản mà không cần dùng tiền. Now, I'm giving you an example. Và tôi cho bạn một cái ví dụ. It's a very practical example. Đây là một cái ví dụ rất là thiết thực. But it depends on how you interpret things. Nhưng tùy vào cái cách bạn diễn giải mọi thứ. So I hope you can be positive about what I'm teaching you. Vậy nên tôi hy vọng bạn hãy tích cực cởi mở về những điều tôi chia sẻ. Why? Tại sao? I have been teaching in Vietnam for almost 5 years now. Tôi đã dạy ở Việt Nam gần 5 năm rồi. I still remember when I got to Vietnam 5 years ago, people do not understand bảo hiểm. Và tôi vẫn nhớ là 5 năm trước khi tôi đến Việt Nam, mọi người vẫn chưa biết về bảo hiểm. I still remember 5 years ago, people do not believe that you can borrow money with 20%. Và 5 năm trước, deposit. Và 5 năm trước thì khi tôi dạy, người ta vẫn không tin rằng là mình chỉ cần đặt cọc là 20%. At that time, I told everyone 5 years ago, your interest rate of your bank loan will come down. People still don't agree with me. Và 5 năm trước thì tôi nói với mọi người rằng là lãi suất ở Việt Nam sẽ đi xuống, nhưng mọi người vẫn không tin tôi. At that time, you can only borrow for 20 to 25 years. Tại thời điểm đó thì bạn chỉ có thể mua với hạn là 20-25 năm thôi. I forecast Vietnam will go to 30 to 35 years and now it's happening. Tôi đã dự đoán rằng Việt Nam sẽ bước vào là 30 tới 35 năm và điều này đang xảy ra. And at that time, I forecast that your interest of 11% will go down as low as 7% and it's happening. Và tại lúc đó tôi đã nói rằng là cái mức lãi suất 11% của Việt Nam sẽ giảm xuống tới còn 7% và bây giờ điều này đang xảy ra. In actual fact, right now for the first and second year you can get 8%, am I right? Và hiện nay với năm thứ nhất và năm thứ hai thì các bạn có thể vay mức 8%, đúng không ạ? If yes, type yes please. Nếu như đúng thì gọi yes ạ. Your government is testing. Chính phủ đang kiểm tra. It's testing the market. Đang thử thị trường như thế nào. I can give you a lot of things because we Malaysia is 10 years ahead of all of you. Thì tôi có thể nói được cho bạn bởi vì Malaysia, cái quốc gia của tôi thì đi trước chúng ta là 10 năm. Singapore is 10 years ahead of Malaysia. Singapore thì đi trước Malaysia 10 năm. Hong Kong is 10 years ahead of Singapore. Hồng Kông thì đi trước Singapore 10 năm. Japan is 10 years ahead of Hong Kong. Nhật Bản thì đi trước Hồng Kông 10 năm. So what I'm teaching you right now is all about the future of what Vietnam will become. Và những điều tôi dạy cho bạn ở đây là tương lai Việt Nam sẽ trở thành như thế nào. I don't create the future for Vietnam. I just telling what would happen to Vietnam based on what is happening in Malaysia, Thailand, Philippines and Indonesia. Tôi không có phải rằng là tôi tạo ra tương lai của Việt Nam, mà tôi chỉ đang dự báo tương lai của Việt Nam dựa vào những điều đang xảy ra và đã xảy ra ở Malaysia, Thái Lan, Philippines. So I am
a person coming from the future to tell you. Tôi là một người đến từ tương lai để nói với bạn. So let me now teach you about how to buy below market value. Thế thì bây giờ hãy để tôi chỉ cho bạn làm thế nào để mua dưới cái giá trị thị trường. To have this knowledge is one up of many investors in Vietnam. Để có được kiến thức này thì bạn đã lên một tầm nữa so với lại những nhà đầu tư khác ở Việt Nam. Vietnam right now the prices is very high. Việt Nam hiện nay giá rất là cao. You need to go to the provinces, smaller provinces that is coming up. Bạn cần đi tới những cái vùng mà xa xôi hơn mà nó đang lên. Because many of the small provinces do not understand how to buy below market value. Bởi vì nhiều quận huyện nhỏ người ta chưa có biết cách làm thế nào để mua dưới giá thị trường. So let me tell you a story of how the bank works. Thì để tôi kể cho bạn nghe câu chuyện ngân hàng vận hành như thế nào. Let's say you are on the left hand side, you are having a little bit of cash. Giả sử như bạn đang ở bên tay trái màn hình là bạn có một ít tiền. And you see this house, 100,000 US dollar. Và bạn thấy căn nhà này 100.000 đô. When you see the house and you like the house, khi mà bạn thấy căn nhà và bạn thích căn nhà, this is a second hand house. Đây là cái căn nhà đã có chủ sở hữu. You need to pay 3% of a down payment to the buyer. Thì bạn cần phải trả 3% giá trị căn nhà này. So you ask an agent to help you to arrange, property agent. Thì bạn nhờ một cái người môi giới để có thể thỏa thuận dàn xếp cái điều này cho bạn. At the same time, you need to prepare another 17% of down payment. Cùng lúc đó thì bạn phải chuẩn bị thêm 17% của cái tiền cọc. This will add up to 20% down payment. Thì cộng lại nó sẽ là 20% tiền cọc. You can say 30% down payment. You can change the number from there. Bạn có thể chọn nó là 30% tiền cọc và bạn thay đổi con số từ đó. If 30% means to say you need to prepare 27%. Và nếu như mà 30.000 ở đây thì điều đó có nghĩa là mình đang còn phải chuẩn bị tiền cọc là 20%. Now, the owner agreed to sell you at 100,000 US dollar. Và người chủ nhà chấp nhận bán cho bạn ở cái giá là 100.000 đô. You will go and sign an agreement. Hai người sẽ ký một cái thỏa thuận. Before you sign the agreement, you need to appoint a lawyer. Trước khi mà bạn ký thỏa thuận thì bạn cần phải có một luật sư. That lawyer would then also you would need to appoint a bank. Và bên cạnh đó là bạn cần phải chỉ đến một ngân hàng. You need to go to the bank and ask to borrow 80% of the value of the property. Bạn cần phải đi tới ngân hàng và bạn yêu cầu để có thể vay 80% của căn nhà. So then the bank say no problem. You meet the criteria, we can give you 80% loan. Rồi ngân hàng kêu là không sao, anh đã thỏa được cái tiêu chuẩn nên chúng tôi sẽ cho anh vay là 80%. So then the owner would get 20,000 US dollar as a deposit. Thế thì người chủ nhà sẽ nhận được cái tiền cọc nhà là 20.000. Because of the bank already approved 80,000 US dollar, the bank would then transfer the 80,000 dollar to the owner. Và bởi vì ngân hàng đã chấp nhận cho vay là 80.000 nên ngân hàng sẽ chuyển 80.000 này cho cái người sở hữu nhà. If you look at right hand side, nếu như bạn nhìn bên tay phải, you already paid 3 plus 17%. Thì bạn đã trả là 3.000 cộng 17.000. That is 20,000. Tức là 20.000. Then you would also have the bank transfer to the other party, the owner, 80,000 US dollar will make it to 100,000 US dollar. Và ngân hàng cũng đã giúp bạn chuyển cái số tiền 80.000 này đến cái người chủ sở hữu nhà để nó bằng cái giá trị của căn nhà là 100.000. The owner in actual fact still owing his own bank 30,000 US dollar. Và cái người chủ nhà vẫn còn đang nợ cái ngân hàng của mình là 30.000. So with the new loan,
The owner now received $70,000. Và với cái khoản vay này thì người chủ nhà sẽ nhận được thêm 70.000. Because the owner previously still owed $30,000. Bởi vì người chủ nhà trước đó vẫn còn nợ 30.000. So with that, the owner now gets $70,000. You have a new loan, $80,000. Do you understand now? Thế thì người chủ nhà bây giờ là có được cái khoản tiền là 80.000. Còn bạn thì có cái khoản nợ mới là người chủ nhà là có được là 70.000. Còn bạn có cái khoản nợ là 80.000. Bạn hiểu chưa ạ? Then the owner need to pay 3% commission to the agent. Và cái người chủ nhà sẽ phải trả 3% cho người môi giới. And you need to pay $800 per month for 30 or 35 years. Còn bạn cần phải trả góp là 800 đô mỗi tháng cho 30 tới 35 năm tới. Because you just took up a loan of $80,000. Bởi vì bạn vừa mới ký cái khoản vay là 80.000. Congratulations, you are the owner now. Và xin chúc mừng, bây giờ bạn là chủ sở hữu căn nhà. So this is the normal transaction of a property purchasing method. Thì đây chính là cái giao dịch bình thường của khi mà mình mua bán một bất động sản. But this is using the normal way of paying 20 or 30% down payment. Nhưng đây là cái cách bình thường để mình trả 20 hay 30% tiền cọc. How do we get below market value so that we do not need to pay deposit? Làm thế nào để mình có thể mua dưới giá của thị trường để mình không có cần phải trả tiền cọc? This is a class where I teach is called Below Market Value Mastery. Đây là lớp học mà tôi dạy được gọi là bậc thầy của việc mua bất động sản dưới giá thị trường. This is a simplified way to teach you first. Thì tôi sẽ chỉ cho bạn cái phiên bản đơn giản hóa trước. Talking about this, then let me skip this because this one is quite a lot of things because I've been sharing just now. So let me teach you the below market value. It's much easier. Rồi, để tôi chỉ cho bạn ở cái phần dưới giá thị trường thì nó dễ hơn. Before we talk about below market value, we need to understand what is value. Thì trước khi nói về dưới giá thị trường, chúng ta phải hiểu là cái giá trị là gì. This is 100 Malaysian ringgit. Đây là đồng 100 ringgit của Malaysia. On the right hand side, there is a 50 and 20. All add up together is 70 ringgit. Bên tay phải thì mình có tờ 50 ringgit và tờ 20 ringgit, tổng lại là 70 ringgit. 100 ringgit is not equivalent to 70 ringgit. Thì 100 ringgit nó sẽ không bằng với 70 ringgit. So, what is below market value? Dưới giá thị trường là sao ạ? Let me share with you now. Để tôi chia sẻ với bạn. People are willing to sell cheaper Người ta chấp nhận sẽ bán rẻ hơn because of 7 reasons. vì 7 lý do sau. Number 1 is called the 7D. Chúng ta gọi nó là 7D. Number 1 is because of death. Thứ nhất đó là vì cái chết. Somebody in the house died. Ai đó ở trong nhà chết. And the children get the property. Và người con thì được kế thừa cái bất động sản. And the children could not pay the installment because the father, mother did not buy an insurance. Và người con không có đủ tiền để trả góp bởi vì người bố, người mẹ trước khi qua đời không có mua bảo hiểm. Because of the stress, you can see right hand side, the lady is going crazy. Và vì áp lực thì bạn thấy là hình bên tay phải là cái cô này hóa điên rồi. That is where the property that is worth 100 ringgit now becoming worth 70 ringgit because of the children is going crazy. Thì lúc này cái bất động sản 100 đô nó đã còn bằng với cái giá là 70 đô vì cái đứa con là nó hóa điên rồi. That is where the children is willing to sell at a cheaper price. Đó là lý do tại sao người con chấp nhận bán ở giá thấp hơn. The real value for the property is 100, but the children is willing to let go at 70. Giá trị thực của căn nhà là 100 nhưng mà người con sẵn sàng bán ở giá 70.
Another reason why people are willing to sell cheap is because of business fall, business debts. Và một lý do nữa mà tại sao người ta chấp nhận bán với giá thị trường đó là vì nợ, những cái khoản nợ trong kinh doanh. Due to COVID, right now, many businesses are in problem. Vì Covid hiện nay có rất là nhiều những cái công ty gặp vấn đề. And you can see the lady on the right is going crazy. Và bạn có thể thấy cái cô bên tay phải, cô cũng hóa khùng rồi. And when that happened, that would be 100 ringgit equivalent to 70 ringgit again. Và khi điều này xảy ra thì một lần nữa 100 ringgit sẽ lại bằng 70 ringgit. The value for the property of that businessman or woman is 100 ringgit, but he's willing to let go at 70. Cái giá trị của bất động sản đối với cái người chủ doanh nghiệp này là 100, nhưng mà người này sẵn sàng bán với giá 70. Another problem is divorce. Một vấn đề nữa có thể là do ly dị. Divorce does not mean that husband and wife. It can be also business partners. Thì ly dị ở đây không chỉ là ở giữa vợ chồng, nhưng mà cũng có thể là giữa các đối tác kinh doanh. Because they feel so hate for each other, Bởi vì là họ ghét nhau quá rồi. they are willing to let go at $70. Họ At sẵn 70 sàng ringgit. bán ở giá 70 ringgit. There's also what we call distraction. Và tiếp theo một cái nữa có thể là do những cái sự phân tâm sao lãng. Distraction because there's a legal battle between business and business or individuals. Và cái sự phân tâm này có thể đến từ việc là tranh cãi những cái vụ kiện tụng giữa bên này với bên nọ. There's also problem with I love you, you don't love me. You don't love me, I don't love you. Or all this kind of problem. Hoặc là vấn đề nằm ở chỗ anh yêu em không yêu anh. Hoặc là em không yêu anh không yêu em. Những kiểu như vậy. And because of that, the feeling of not comfortable, they are willing to let go at 70 ringgit. Và vì cái sự không thoải mái đó thì họ chấp nhận là bán với giá 70 ringgit. There's also what we call decising up or down. For example, a family of 10. And because their children, 8 of them is moving outside. 2 of the old person thinking the house is too big. Now they want to sell it because they want to move to a smaller place. Và cái lý do thứ 5 đó là sự thay đổi kích thước, có thể là lớn hơn hoặc nhỏ đi. Ví dụ như gia đình 5 người, bây giờ 3 người con lớn rồi dọn ra ngoài, thì 2 người vợ chồng cảm thấy mình không cần căn nhà lớn như vậy và quyết định mua căn nhà nhỏ hơn. Since the property already paid off, I don't mind selling it at 70 ringgit. Và vì bất động sản này đã được trả hết rồi nên tôi không ngại bán nó với cái giá là 70 ringgit. There's also this thing called disease or trauma. For example, a person who got an accident. Và có một cái nữa đó chính là bệnh tật hoặc là sang chấn. Giả sử như là một người họ bị một tai nạn, Cancer. ví dụ ung thư, All sort of disease. và những cái bệnh tật khác. They don't have the will to live anymore. Họ không có còn muốn sống nữa. They want to actually have the money to cure their sickness. Hoặc là họ muốn có tiền để chữa bệnh. That is also when they are willing to let go at 70 ringgit. Thì đó cũng là lúc mà họ chấp nhận bán ở giá 70 ringgit. The final one, distress in the market, financial market. Và cái cuối cùng đó là những cái nhiễu loạn ở trong thị trường. That is the COVID. Right now, all businesses are very bad. Ví dụ như là có Covid hiện nay và các doanh nghiệp rất là trong cái tình trạng tệ hại. Stress in the physical of the property. For example, the roof is very bad. Hoặc là những cái bực mình phiền muộn ở trong bất động sản, ví dụ như cái trần nhà nó rất là tệ. Or the government right now doing a very big road and it's always very dusty and they feel they want to move out because the government is doing the construction every day. Hoặc là do chính phủ sửa đường nên cứ mỗi ngày trước nhà toàn là bụi, toàn là bẩn không, thành ra là mình muốn dọn đi chỗ khác. That is where people value at 70 ringgit as well. Thì đó cũng là lúc mà người ta sẽ coi cái giá trị căn nhà chỉ còn 70 ringgit thôi. With that reason, now you can see that these are all
below market value signs. Thì với những cái điều này, đây đều là các tín hiệu của việc một giá trị đang dưới giá trị thị trường. So how do we look for this below market value? Thế thì làm thế nào để chúng ta tìm được những cái dưới giá trị thị trường này? I'll try and share if I have time, but normally this I share in my class. I need 2 hours to share this. Thì cái này thông thường trong lớp học của tôi cần 2 tiếng đồng hồ để chia sẻ. But what I can do is I will give you an overall view on how it looks like. Nhưng mà ở đây thì vì vấn đề thời gian, tôi sẽ cho bạn những cái nhìn tổng quan là làm như thế nào. What is above market value and what is below market value? Thế thì trên giá trị thị trường và dưới giá trị thị trường nghĩa là sao ạ? Let's say the house on the left hand side, right now, the bank say this house is worth 100 ringgit. Giả sử như cái nhà bên tay trái thì ngân hàng bảo là cái nhà này bây giờ có giá trị là 100 ringgit. On the right hand side, this wealthy person is not willing to let go of the house for 150 ringgit. Và ở bên phía tay phải là một cái người chủ nhà giàu có và không chịu bán nếu như dưới giá 150 ringgit. This is what we call the owner want to sell at the higher price. Cái này chúng ta gọi là người chủ nhà đang muốn bán cao hơn giá trị thị trường. Now write this thing down. Và hãy viết cái này xuống. Bank value. Giá trị từ ngân hàng. All property prices is valued by the bank. Tất cả các bất động sản được định giá bởi ngân hàng. Not the owner. Không phải là người chủ nhà. So whatever you want to buy in the future, you need to check with the bank value first before you make a decision to buy from that owner. Và trước khi mà bạn mua bất kỳ bất động sản nào từ đây về sau, bạn phải kiểm tra giá với ngân hàng trước khi mà bạn chấp nhận cái giá của người chủ nhà. In this case, is higher than the value 30%. Trong trường hợp này thì bất động sản này cao hơn giá trị thị trường là 30%. This is a no. Đây là no. How does this work? Và nó sẽ hoạt động như thế nào? Now, this owner is asking 150,000 for the house. Thì người chủ nhà này chào giá là 150.000 cho bất động sản. You did not check with the bank. Bạn đã không kiểm tra với ngân hàng. You like the house so much, you give the person 4,500, 3% of the 150,000. Bạn quá thích căn nhà này nên bạn mới đưa luôn cho người ta là 4.500 đô là 3% giá trị nhà. You prepare another 17% of the money. Bạn chuẩn bị thêm 17% số tiền nữa. And you go and sign a paper of 150,000 with the lawyer. Và bạn đi bạn ký giấy thỏa thuận mua bán nhà trị giá 150.000 đô với lại luật sư. Then you go to the bank. Thì sau đó bạn đi tới ngân hàng. The bank say no, the value is 100,000 only. Ngân hàng kêu không, giá trị căn nhà này chỉ là 100.000 đô thôi. We can give you 80% of 100,000, that is 80,000, not 150,000, not 80% of the 150,000. Chúng tôi sẽ chỉ cho anh vay 80% của giá trị căn nhà này là 100.000 đô, chứ không thể nào cho anh vay theo cái giá chào bán là 150.000 đô được. Vietnam don't give valuation. Việt Nam không đưa ra định giá. Vietnam don't give valuation free. Việt Nam không đưa ra định giá một cách miễn phí. Not all Vietnamese bank don't give free. Không phải là không có ngân hàng nào ở Việt Nam đồng ý đưa ra thẩm định giá miễn phí đâu ạ. You can check first before you buy, roughly, because there is what we call past history. Thì bạn có thể kiểm tra trước khi mà bạn mua, chúng ta gọi là kiểm tra giá trong lịch sử. So now the bank value only give you 100,000. Thì bây giờ cái giá trị từ ngân hàng chỉ cho bạn là 100.000 thôi. So that person already got 30,000 US dollar. Thì cái người chủ nhà này thì đã có được ở đây là 20% rồi.
even if your bank give you 80,000 US dollar, Thậm chí cho dù nếu như ngân hàng mà cho bạn vay là 80.000, total you have already given the owner is 110,000 US dollar. thì tổng cộng là bạn đã đưa cho cái người chủ nhà là 110.000. So with that, you still need to take another 40,000 US dollar. Thì lúc này bạn vẫn cần phải kiếm cách để có thêm 40.000. So this is not worth it Vậy nên là không đáng. because total cash out is 70,000 US dollar. The 40 plus 30. Bởi vì tổng số tiền bạn phải bỏ ra là 70.000, là 30.000 tiền cọc cộng thêm 40.000 phải trả thêm. This is another example of below market value. Thì đây là một cái ví dụ khác của việc mua nhà dưới giá trị thị trường. The bank said that this property is worth 100 US dollar. 100 ringgit. Và ngân hàng bảo rằng là cái căn nhà này có giá trị là 100 ringgit. Because of the 70 problem, the owner is willing to let go at 70 ringgit. Và bởi vì một trong 7 lý do của 7D thì cái người chủ nhà này chấp nhận bán căn nhà với giá là 70 ringgit. If you still remember the 7D problem, please type 7777. Nếu như mà bạn vẫn nhớ cái 7D, lý do hồi nãy tôi nói tới, thì bạn hãy gõ vào là 7777. So now you have a chance. Bây giờ thì bạn có cơ hội. Because of the 7D, the feeling of negative, they are willing to let go at a cheaper price. Và vì cái 7D này thì cái cảm xúc của họ trở nên tiêu cực và họ chấp nhận bán ở giá rẻ hơn. This is normally, I give you one tip. This is normally in the smaller province. Cái này thông thường là ở những cái tỉnh thành nhỏ. I teach this more in depth in my 3-day class. Và trong khóa học 3 ngày của tôi sẽ diễn giải sâu hơn. I wish I can have more time, but I really don't have the time. Thì ước gì là tôi có nhiều thời gian hơn, nhưng mà lúc này là không thể. Let's see the calculation. Ở đây mình xem phần tính toán. The owner is letting go at 80,000 US dollar. Thì cái người chủ nhà chấp nhận bán với giá là 80.000. So you know that the value is 100,000, so you happily give the 3%. Và bạn biết giá trị căn nhà là 100.000 nên bạn sẵn sàng bỏ 3%. You prepare another 17% and you actually ask the owner to sign an agreement of 100,000 US dollar. Và bạn chuẩn bị thêm 17% và bạn nói cái người chủ nhà này ký kết thỏa thuận mua bán cho bạn. This is a trick. Đây là cái mẹo này. You buy at 80, Bạn mua ở 80 you sign at 100. nhưng bạn ký hợp đồng là ở 100. If you want to learn, you come to my class. I'll teach you how to do that. Nếu như bạn muốn học thì hãy đến lớp học của tôi sẽ chỉ cho bạn cách làm. I'll say again. They sell you at 80,000 US dollar. You sign an agreement of 100,000 US dollar. Tôi nói lại ha, họ bán cho bạn bất động sản 80.000, hai người ký hợp đồng mua bán tại 100.000. Then the bank gives you 80% of the 100,000. Rồi ngân hàng sẽ trả cho bạn là 80% của 100.000. So the bank approve. Ngân hàng chấp nhận. So you will now have what we call 16,000 US dollar plus the money of 80,000 US dollar. Thế thì ở đây là bạn sẽ trả 20% tiền cọc cộng với lại 80.000 từ ngân hàng. Congratulations. Thì xin chúc mừng bạn. Now you have 100,000 US dollar. You didn't use any money. Zero money down. Bây giờ thì bạn đã có tiền để trả cho người chủ nhà và bạn không có cần phải bỏ xu nào trong túi cả, hoàn toàn bằng không. This is where we talk about no money down. Thì đây chính là cái phương pháp không dùng tiền mà tôi đã nói. You use your name and your income to buy a property without using money. Bạn sử dụng tên và cái giấy tờ thu nhập của bạn để có thể mua một bất động sản mà không cần trả tiền cọc. You might say, teacher, I just now I gave money for the deposit. Và bạn có thể nói là thầy ơi, nhưng hồi nãy em trả tiền cọc rồi. You can get back 20,000 for the deposit.
thì bạn có thể lấy lại 20.000 tiền cọc này. because the owner is selling for 80,000 US dollar only. Bởi vì người chủ nhà bán căn nhà này chỉ với giá 80.000 mà thôi. How many of you learn something? Say wow. Bao nhiêu bạn đã học được những kiến thức mới hãy nói wow. How many of you are more clearer in the property transaction? Say awesome. Bao nhiêu bạn đây đã hiểu rõ hơn về cái cách mình giao dịch mua bán bất động sản rồi? Hãy nói awesome hoặc tuyệt vời. How many of you are enjoying the class so far? Say yes. Bao nhiêu bạn đã thích cái lớp học cho đến thời điểm này thì hãy nói yes. So this is how you actually do it. Thì đây chính là cái cách bạn thực hiện. I wish I have more time with you to share in the class Tôi ước gì mình có nhiều thời gian hơn để chia sẻ với bạn trong lớp học. because these are overview. Bởi vì đây chỉ mới là cái tổng quan thôi. We need to go more in depth. Chúng ta phải nói sâu hơn. For market value to work, there are 9 checklists. Và để mình có thể thực hiện phương pháp mua dưới giá trị thị trường này thì có 9 điểm mà mình cần phải kiểm tra. I teach this in my 3-day class, but I don't have time here. I'm sorry. Tôi dạy cái này ở trong lớp học 3 ngày nhưng ở đây thì tôi không có đủ thời gian. I will not go all 9 because then it will take me a long time. Tôi sẽ không nói hết 9 điều này bởi vì như vậy rất là mất thời gian. But I will just, on and off, I will mention some of it. Nhưng mà theo bài giảng thì chỗ nào nói được thì tôi sẽ nói tới nó. And understanding that, we need to understand what we call the 9 things, 9 pillars in property entrepreneurship. Thì ở đây để hiểu thì chúng ta cần phải hiểu được 9 điều hay còn gọi là 9 cột trụ ở trong việc kinh doanh khởi nghiệp bằng bất động sản. For example, I need to know how much extra cash you have. Ví dụ như tôi phải biết là bạn có dư bao nhiêu tiền mặt. I need to know where the subject property is. Tôi cần phải biết là cái bất động sản này ở đâu. I need to know how much loan you can get. Tôi cần phải biết bạn có thể vay được bao nhiêu tiền. All that thing need and require for you to study with me 3 days. Then only I can teach you more in depth. Những cái đó thì bạn cần phải học cùng tôi 3 ngày, sau đó thì tôi mới có thể chia sẻ với bạn được. Remember this. Hãy nhớ điều này. Bank do not care whether you have money or not. Ngân hàng không có quan tâm là bạn có tiền hay không. Bank only care how you make up yourself and provide them the document. That's it. Ngân hàng chỉ quan tâm đến chuyện bạn trang điểm như thế nào và bạn cung cấp các hồ sơ ra sao. You need to create and outsmart the bank with documents. Bạn cần phải thông minh hơn ngân hàng với những hồ sơ giấy tờ của mình. How many of you want to be smarter than the bank, to get more money from the bank? Type me. Bao nhiêu bạn ở đây muốn thông minh hơn ngân hàng và lấy được nhiều tiền hơn từ ngân hàng? Hãy gõ vào me. Yeah, very good. One of you say when you are selling, you need to pay more tax. Và có một bạn mới nói là khi mà mình bán thì mình phải trả cái tiền thuế nhà cao hơn. That is where I teach you in the class. Thì đó chính là phần tôi sẽ dạy bạn trong lớp học. Because I need to be on the overview. Because or not, I'll go into too much detail. I don't have the time to tell you everything that I know. Thì ở đây tôi chỉ cho bạn cái tổng quan thôi. Bởi vì nếu như tôi đi vào từng chi tiết một thì tôi không có đủ thời gian để nói cho bạn hết những điều mà tôi biết. This is another thing that you will learn in my 3-day. Và đây là thêm một điều nữa bạn sẽ học ở trong lớp học 3 ngày của tôi. I'm sorry I cannot teach everything because I really don't have the time. Tôi xin lỗi là tôi không dạy được mọi thứ bởi vì tôi thật sự không có thời gian. This is where you will ask me, teacher, Và I want to know where to buy. Giả sử như bạn hỏi tôi là thầy ơi, em muốn biết là mua ở đâu. Can you teach me where to buy? Thầy dạy cho em mua ở đâu được không? I can. Tôi có thể. I can teach this property search anywhere in the world. Tôi có thể dạy cái việc tìm kiếm bất động sản này ở bất kỳ đâu trên thế giới. I think I'm the first one who I know of any property teacher that can teach you a method like what I'm gonna be teaching you now. Thì tôi nghĩ tôi là người thầy duy nhất mà tôi biết có thể chỉ cho bạn cái phương pháp tìm kiếm bất động sản như những gì tôi sẽ chia sẻ. This is what I call the 13 effects which I created myself. Và tôi gọi đây là 13 hiệu ứng mà tự tôi đã sáng lập ra. So the 13 effects have a fundamental, that is the pentagon.
Và cái 13 hiệu ứng này thì có một cái nền tảng chúng ta gọi đó là cái hình ngũ giác ở đây. This pentagon effect need to have the 13 effects to make the most capital gain. Thì cái hình 5 góc này sẽ cần phải có hiệu ứng, cần có 13 hiệu ứng để chúng ta có thể tối ưu hóa được nó. I need 3 to 4 hours teaching 13 effects. Tôi cần từ 3 đến 4 tiếng đồng hồ để có thể dạy được 13 hiệu ứng này. But the fundamental must have these 5. Nhưng cái nền tảng thì bạn cần phải có 5 cái ở đây. Live, work, play, study and health. Đó chính là sống, làm việc, vui chơi, học và sức khỏe. The proximity must be almost the same. Và cái khoảng cách nó phải gần tương đương nhau. It's either 5 to 10 minutes of every places of the 5 area, Hoặc là từ 5 tới 10 phút khoảng cách đến từng nơi một. or 1 to 5 kilometer. Hoặc là 1 tới 5 km. That is the fundamental of fundamental. Thì đây là cái nền tảng của nền tảng. Malaysia, Vietnam, Thailand, Indonesia, Philippines, all the same. Malaysia, Việt Nam, Thái Lan, Philippines ở đâu cũng vậy. Even in overseas, I have people from US, I have people from UK, I have people from Australia, all using the same principle. Và thậm chí là ở nước ngoài như những học viên của tôi ở Mỹ, ở Anh hay là ở Úc thì đều sử dụng cùng cái phương pháp như vậy. When you come to the class, I'll teach you all this. Khi mà bạn tới lớp học thì tôi sẽ dạy cho bạn hết những điều này. This is using Google Maps. Cái này là sử dụng Google Maps. If you look at the center of the slide, you have a yellow line. Nếu như bạn nhìn vào trung tâm của cái slide này thì bạn thấy một đường hình tròn màu vàng. That yellow line is 1 kilometer radius. Màu vàng này là cái bán kính 1 km. You will see another second line, that is the orange line. Bạn thấy đường vòng tròn số 2 màu cam. The orange line is 3 kilometer. Đường màu cam là 3 km. You will also see a red line. Bạn cũng nhìn thấy đường màu đỏ It's 5 kilometer. là 5 km. I teach you how to create that line. Tôi chỉ cho bạn cách tạo ra những đường này. I'll teach you how to look for these 5 factors. Và tôi chỉ cho bạn cách tìm 5 hiệu ứng này. I'll do it together with you. So when you come to the class, you need to bring a computer. Và khi mà bạn tham dự lớp học thì bạn sẽ cần phải mang theo máy tính để có thể thực hành cùng tôi. Bring in a computer, then only I'll teach you how to plug in all the system. Mang máy tính thì tôi mới chỉ cho bạn cách để bỏ cái hệ thống này vào được. You can go and study a small province without going there. Bạn có thể nghiên cứu một tỉnh thành nhỏ mà không cần đi tới đó. I'll teach you how to navigate and also talk to the agent there. Và tôi cũng sẽ chỉ cho bạn cách để bạn định hướng và nói chuyện với lại những cái nhà môi giới ở đó. And this is how we do it. Và đây là cách chúng ta thực hiện. We need to look under Google My Maps. Chúng ta sẽ cần phải nhìn ở cái phần Google My Maps, bản đồ của tôi Create the trong Google Google. Map and then I will teach you step by step. Tạo ra cái bản đồ trong Google Maps rồi tôi sẽ chỉ cho bạn từng bước một. To draw the circle, you need circle plot. Để vẽ các vòng tròn bạn cần circle plot. Step by step, I will teach you how to do that. Và từng bước một tôi sẽ chỉ bạn cách tìm kiếm. How to get the right property is getting the best price matching with the rental, best rental. Làm thế nào để có thể mua được cái bất động sản tốt nhất là để cho bạn tìm cái bất động sản mà cái giá nhà nó tương ứng tốt nhất với lại cái giá thuê. Using my secret formula of 13 effects for capital gain, I need 4 to 5 hours with you. Để có thể sử dụng được 13 hiệu ứng để bạn có thể tối ưu hóa được cái lượng tăng vốn của mình thì tôi sẽ cần từ 3 đến 4 tiếng đồng hồ với bạn. I have 13 pillars. Tôi có 13 cột trụ I have 13 stories. và 13 câu chuyện. I need to tell stories by stories. Tôi cần phải kể hết câu chuyện này tới câu chuyện khác. Only then you will know how to find the right property. Chỉ đến lúc đó bạn mới có thể biết cách tìm được bất động sản tốt. Using Pentagon as the foundation. Sử dụng hình 5 góc làm cái nền tảng. How many of you would like to learn this from me? Type 13.
13. Và bao nhiêu bạn ở đây muốn học điều này từ tôi, hãy gõ vào số 13. 13. I've teach this to many Vietnamese. Tôi đã dạy cái này cho rất nhiều người Việt Nam. I do understand that I have some old students here in this Zoom. Và tôi cũng biết rằng là mình có một số những học viên cũ ở trong phòng Zoom này. My new version, Die with Macedap 3.0, will be a totally new workshop. Và cái phiên bản mới của khóa học chết ở trong nợ này của tôi, phiên bản 3.0 sẽ là hoàn toàn khác biệt. So if you are my old student, I strongly urge you to come again. Thì nếu như mà bạn là học viên cũ của tôi thật sự khuyến khích bạn hãy tham gia lại lớp học này. Who is my old student here? Can you please type old, OLD? Và đâu là những học viên cũ của tôi, có thể gõ vào giúp tôi chữ old hoặc là cũ được không ạ? Thôi gõ chữ old cho thầy biết ạ. Mình hãy gõ chữ old vào trong khung I chat. miss you all. Tôi nhớ bạn lắm. Wow, that's a lot. Okay. Có rất nhiều học viên cũ của tôi. I miss you all. Seriously, I miss a lot of you. Thật sự tôi rất nhớ các bạn. So this is how I teach, and I slowly go. Allow me to just one by one just skip this, because this is one by one I teach in the class. How to actually do due diligence, how to actually talk to agents, how to actually Google from the property, what we call a portal, and how do you do that. This is my Malaysian version, but you can use all this using your Vietnamese version, because I don't know how to read Vietnamese, so I couldn't do it. So I teach you, and you will be. Sorry. Thì ở đây thì tôi sẽ bỏ qua những cái slide này, bởi vì đây là cái bộ mà tôi dạy học thật ở trong lớp học của tôi. Thì tôi sẽ chỉ cho bạn từng bước một, từ việc tìm kiếm bất động sản ở đâu, nói chuyện với môi giới như thế nào. Thì đây là cái giao diện ở Malaysia thì tôi phải đọc tiếng Anh, nhưng mà bạn hoàn toàn có thể áp dụng được ở tiếng Việt. So we also need to understand rental. So I will teach you how to actually gauge rental. Thì tôi cũng sẽ chỉ cho các bạn làm thế nào để bạn có thể có được người thuê nhà. So you need to understand how much per room, and using this you can also check with Airbnb. Và bạn cần phải hiểu rằng là giá của mỗi phòng như thế nào, và sử dụng công cụ này bạn cũng kiểm tra được giá của Airbnb. So we'll do very detailed for you in Vietnam. Means to say you are learning not Malaysia context, you are learning Vietnamese context. Và chúng ta sẽ đi sâu cái điểm này cho thị trường Việt Nam. Điều đó có nghĩa là không phải bạn học về cái thị trường ở Malaysia, mà bạn sẽ học chính thị trường Việt Nam. The class is going to be very late. It's going to be from 9 o'clock till 7 or 8 o'clock in the evening. Và lớp học của chúng ta sẽ khoảng từ 9 giờ sáng tới 7-8 giờ tối mỗi ngày. Do you realize that when I teach, I do not talk about mindset too much? Và bạn có nhận ra là khi tôi dạy tôi không có nói quá nhiều về tư duy không ạ? I do not ask you to stand up and sing and dance. Tôi không có yêu cầu là bạn phải đứng lên và hát và nhảy. I'm not that kind of person. Tôi không phải là loại người như vậy. I'm very money-minded person. Tôi là người có thiên hướng tiền bạc rất mạnh. I'm a business person. Tôi là người kinh doanh. So if you want to learn technical, that is me. Thì nếu như bạn muốn học kỹ thuật thì bạn học từ tôi. So this is also another technical side of Adrian Wee. Rồi đây lại là thêm một cái mảng kỹ thuật khác của Adrian Wee. I recently did a case study with my team. Và gần đây thì tôi có một cái chương trình thực tế với lại các học viên của tôi. I coached and guided one of my staff, my worker, Thì tôi mới to buy a property. Và tôi cố vấn coach cho một thành viên trong nhóm của tôi để mua một bất động sản. I also bought a property, coached my daughter at 18 years old to buy a property. Và tôi cũng coach cho con gái của tôi 18 tuổi để mua bất động sản. I also bought 2 properties Tự tôi cũng mua 2 bất động sản in the same area cùng trong khu vực with no money down. mà không cần trả tiền cọc. Do you want to know how? Và bạn có muốn biết cách làm sao không ạ? Type yes. Gọi yes. All right. This is a show that I did for my Malaysian student. Và đây là chương trình mà tôi làm cho các học viên người Malaysia của tôi. So this is in Chinese version. I just want to let you have a feel of how it looks like.
Thì tôi sẽ nói bằng tiếng Trung, nhưng mà tôi chỉ muốn bạn cảm nhận xem là nó trông như thế nào. This is a condominium where we buy for 100,000 US dollar. Và đây là một cái căn hộ cái căn nhà cao cấp mà chúng tôi mua với giá 100.000 đô. And the owner is willing to let go to us at 75,000 US dollar. Và người chủ nhà chấp nhận bán ở giá là 75.000 đô. How is it possible? Làm thế nào mình làm được? Because of the 7D. Đó là nhờ cái 7D. Because it's in a smaller province. Bởi vì nó ở trong một cái tỉnh thành nhỏ. A smaller province that is coming up. Tỉnh thành nhỏ và đang phát triển. Let me show you, and then I will use my. Let me show you the video a little bit, and then I will tell. While it's playing, I will talk to you. 今天呢，我们在这一个 Bukit OUG 这个地方呢比较便宜，20年的屋子了。你可以看得到它的那个 security system、property center 啦，然后过后呢，在这边呢，每一次 register 啦，所有的地方啊，完全都是干干净净的。这个呢，就是我们的那个 clubhouse bistro。我们来看一下 facility。过来。 So this is where I teach the student what to view for when you are buying property. Và đây là phần mà tôi hướng dẫn cho các học viên của mình là mình nên tìm kiếm, mình phải nhìn những cái gì khi mà mình kiếm bất động sản. So I share with them how much is the rental. Thì tôi mới chia sẻ với họ rằng là tiền thuê nhà là bao nhiêu. I share with them how to look for the right, see whether the tenant is the right tenant. Và chia sẻ với họ làm sao mình kiểm tra là những người thuê nhà này có đúng người hay không. I share with them how to check the lift and what we call the unit by itself. Và tôi chỉ cho họ cách kiểm tra thang máy cũng như là chính căn hộ đó. One step by one step. I have all the lists. How many of you would like to have this list? Từng bước một tôi cho mọi người xem cái danh sách mình cần kiểm tra. Bao nhiêu bạn muốn có cái danh sách này ạ? I give this to my students. Tôi đưa cái này, tôi tặng cái này cho các học viên của tôi. So how to view, how to check the list, everything. We have the checklist. So you just follow on the checklist. Và phải kiểm tra cái gì, kiểm tra như thế nào, tôi liệt kê hết So tất allow cả me- mọi thứ ở trong danh sách đó và bạn sẽ được sở hữu nó. So allow me to skip. Rồi tôi bỏ qua phần này. This is PayPay. Đây là PP. She bought the unit for 75,000 US dollar and the market value is 100,000 US dollar. Cô ấy mua cái căn nhà tại giá là 75.000 đô cho một cái căn nhà trị giá 100.000. Look at the left hand side. Bạn nhìn bên tay trái. She wake up every morning, having breakfast, drive, having the traffic. Cô ấy thức dậy mỗi sáng, ăn sáng, đi làm, chịu đựng cảnh kẹt xe. Traffic jam, go back, Kẹt xe để đi về. watch movies, sleep, Coi Netflix, coi phim và sau đó là ngủ. repeat for the next 40 years. Lặp lại trong 40 năm nữa. She don't have any life. Cô ấy không có cuộc đời. She don't have even money to actually start off with a property journey. Cô ấy còn không có tiền để bắt đầu cái hành trình bất động sản của mình nữa. I teach her Tôi dạy cho cô ấy. and she able to buy the property with no money down plus having a little bit more money for renovation. Và cô ấy đã có thể mua một bất động sản mà không cần trả tiền cọc. Hơn nữa là có dư một ít tiền để có thể trang hoàng lại căn nhà. Those of you who are having a job, I urge you to learn this from me. Với những bạn đang đi làm công ăn lương, tôi thực sự khuyên bạn hãy học điều này từ tôi. So I teach her how to actually check their what we call credit standing, how to actually manufacture their pay slip, how to actually do the agreement. I teach all this. Và tôi chỉ cho cô ấy cách để chuẩn bị hồ sơ giấy tờ như thế nào, làm thế nào để làm đẹp bảng lương và những cái bạn giấy tờ thỏa thuận cần phải làm sao, tôi chỉ hết. It's exactly the same in Vietnam. Và chính xác cũng như vậy ở Việt Nam. So I teach all this. Tôi chỉ hết tất cả những điều này cho bạn. So this is a PayPay unit, Thì đây là cái căn hộ của PayPay. and this is how we do it. Và chúng tôi đã thực hiện thế này. She actually gets cash back another around 13,000 US dollar. Thì bạn thấy là cô ấy đã có được cái lợi nhuận là khoảng chừng tính ra đô là 13.000 đô. She signed the bank agreement. Và cô ấy đã ký cái cam kết với ngân hàng. This is how you do it step by step if you want to learn. Và đây là cái cách mà bạn làm từng bước một. This is at the end how she renovated the unit to become. Và cô ấy đã trang hoàng lại căn nhà của mình trông như thế này. I teach renovation as well.
Tôi cũng dạy luôn cho bạn cách để nâng cấp trang hoàng nhà cửa. I have a 3-day class on doing renovation. Tôi có một lớp học 3 ngày chỉ cho bạn cách trang hoàng nâng cấp nhà. The class is selling for $1,500 US dollar. Và khóa học có cái học phí là 1.500 đô. And I give it to my student who come to my 3-day workshop for free. Và tôi tặng hoàn toàn miễn phí cho những học viên tham dự lớp học 3 ngày của So tôi. if you come to my 3-day workshop, you will get another 3-day doing renovation. Tức là nếu như bạn tham dự cái khóa học chết trong nợ của tôi 3 ngày thì bạn sẽ nhận được thêm một cái khóa học 3 ngày nữa về cách trang hoàng nhà cửa. All in all, it would be 6 days. Tổng cộng là 6 ngày. So this is my daughter. Và đây là con gái của tôi. So she doesn't want people to see her face. Thì con bé không có muốn mọi người nhìn thấy mặt của bé. She's 18 years old and she draws. Cô bé 18 tuổi và rất thích vẽ. She sells paintings. Và cô bé bán những cái bức tranh của mình. And she also did and bought the unit. Và cô bé cũng đã thực hiện qua cái quy trình này và mua được căn hộ của mình. Instead of 2 bedroom, we converted into 3 bedrooms. Thay vì là 2 phòng ngủ thì chúng tôi đã chuyển đổi thành 3 phòng ngủ. And we checked the rental price for the rooms. Và chúng tôi kiểm tra cái tiền thuê nhà cho mỗi phòng. Instead of 1 bathroom, it become 2 bathrooms. Và từ 1 phòng tắm biến thành 2 phòng tắm. And we did the calculation. Và chúng tôi cũng thực hiện phần tính toán. We renovated the same as the other team member Pepe. Và chúng tôi đã thực hiện với cùng cái đội nhóm mà đã trang hoàng cho cái cô Pepe. Myself, I bought 3 units. Cá nhân tôi cũng mua 3 căn. For those of you who wants to know whether I have the what we call why you should learn from me is if you look at the green color, I right now owe the bank around 8 million. Around close to 9 million US dollar. Và một trong những lý do bạn nên học từ tôi đó là bởi vì khi bạn nhìn vào trong cái ô màu xanh lá này, tôi đang nợ ngân hàng gần 9 triệu. Personally, I owe around 3 million US dollar. Cá nhân tôi thì nợ khoảng 3 triệu đô. I use company to owe another 20 over million US dollar. Và tôi sử dụng công ty để nợ thêm 20 triệu. I owe another 7 million dollar. Và để có thể nợ thêm 7 triệu nữa. All in all, I owe around 9 million US dollar. Và tổng cộng lại thì tôi sở hữu khoản nợ khoảng 9 triệu. Personally, this is my personal owing to the bank. 9 triệu đô ha, đây là cá nhân tôi nợ ngân hàng. My personal asset right now is worth 22 million US dollar. Và tổng tài sản của tôi có giá trị hiện nay khoảng 22 triệu đô. So if you say, Adrian, why should I learn from you? Thì nếu như bạn hỏi là Adrian, tại sao em nên học từ thầy? This is me in Malaysia. Thì đây là tôi ở Malaysia. And I've teach more than 5,000 over students in Vietnam. Và tôi đã dạy cho hơn 5.000 học viên ở Việt Nam. So this is how I teach, and this is me buying and with my daughters and with my worker. Thì đây chính là cái cách tôi dạy và đây là cái hình ảnh khi tôi đã mua những căn hộ này với con gái và cái người bạn đồng nghiệp của tôi. My life is a very simple life. Cuộc đời của tôi thì rất là đơn giản. I don't come from a rich family. Tôi không có đến từ một gia đình giàu có. I think I do not have time to share with you my story. Tôi nghĩ là tôi không có đủ thời gian kể câu chuyện đời mình cho bạn. But in short, I committed suicide 3 times because I owe loan shark money. Nhưng mà tóm gọn lại thì tôi đã từng tự sát 3 lần bởi vì tôi nợ những xã hội đen. I lose money in the stock market. Tôi mất tiền ở trong thị trường chứng khoán. When I saw this picture, I cried 20 years ago. Khi mà tôi nhìn thấy bức hình này thì tôi bật khóc trong 20 năm trước. I see this green color, no money man sitting on the floor. At least he got $2.73 and looking for all the people who look good but owe a lot of money. Thì cái anh chàng có mũi tên màu xanh này, ít nhất thì cái tài sản ròng của anh ấy là dương $2 so với tất cả những cái người ăn mặc rất là đẹp đẽ đi đường đằng kia. I come from a
interior design background. Thì tôi đến từ cái chuyên ngành đó là thiết kế nội thất. I lost money in the stock market and I committed suicide. Tôi đã từng mất tiền trong thị trường chứng khoán và tôi đã từng cố tự sát. If this is live, but if you can see my hand here is all scars because I committed suicide. Thì nếu như mà bạn gặp tôi trực tiếp, bạn có thể nhìn thấy ở cổ tay tôi ở đây vẫn còn vết sẹo vì tôi đã từng cố gắng tự sát. But I want to tell you this. Nhưng mà tôi muốn nói bạn thế này. I teach a lot of people who are workers, having jobs, business people who do not see money every time. They don't know where to go and what to do. Và tôi dạy rất là nhiều những người làm công ăn lương, những người làm việc toàn thời gian, hay là những cái người đang kinh doanh, không phải lúc nào họ cũng dư dả tiền và họ không biết mình phải làm gì và làm như thế nào. I teach people very technical how you actually step by step doing it rather than feeling it. Tôi chỉ cho mọi người một cách rất là kỹ thuật, từng bước một bạn phải làm cái gì chứ không phải chỉ là bạn cảm nhận như thế nào. These are normal, typical workshop in Malaysia. Minimum student I have in one class is 1,500 students in 3 days. Thì đây là một cái lớp học điển hình của tôi ở Malaysia. Tối thiểu của một lớp học này là khoảng chừng 1.500 học viên trong 3 ngày. These are Malaysia top 12 bankers that come to my class. Đây là top 12 ngân hàng mà đến tham dự trong khóa học của tôi. The bankers themselves go onto the stage and explain all the banking secrets. Những người đại diện của ngân hàng lên trên sân khấu và chia sẻ cho các học viên của tôi các bí mật của ngân hàng. Likewise, when you come to my class, you will also have that. Và tương tự như vậy, khi bạn tham dự lớp học của tôi, bạn cũng sẽ nhận được như thế. In the class, there will be many people. Trong lớp học sẽ có rất là nhiều người. We also have mentors. Và chúng tôi cũng có những người mentors. Come to my class, we'll have mentors to guide you and coach you as well. You won't be alone. Và đến với lớp học của tôi thì bạn cũng sẽ có những người mentors, những người thầy cố vấn để hướng dẫn cho bạn từng bước một chứ bạn không bị cô độc một mình. Finally, I want to show you a picture Và cuối cùng thì tôi muốn cho bạn xem một bức hình of how your future will look like. về tương lai của bạn có thể trông như thế nào. We, as a normal person, are always fear. Chúng ta là con người luôn luôn sợ hãi. How to make ourselves happy forever? Làm thế nào để mình có thể hạnh phúc mãi mãi về sau? There's 3 problems in life. Có 3 vấn đề trong cuộc sống. One is health. Một là sức khỏe, Second is money. 2 là tiền, Third is love. 3 là tình yêu. No health, you can do nothing. Không có sức khỏe thì không làm được gì cả. Have health, but you got problem with money. Có sức khỏe nhưng có vấn đề với tiền. No money, you must have problem with love. Không có tiền thì chắc là phải có vấn đề với tình yêu. There's only 3 problems in life. Chỉ có 3 vấn đề trong cuộc đời I thôi. cannot teach you health. I don't know how to teach you love. Tôi không dạy được cho bạn về sức khỏe và tôi cũng không biết cách dạy cho bạn về tình yêu. But I'm very sure if you have money, you will not have much problem with health and love. Nhưng tôi khá chắc rằng là nếu như mà bạn có đủ tiền, bạn sẽ không gặp nhiều vấn đề với sức khỏe và tình yêu. Problem with people is that when they are 25 years old, they start out their life. Và với vấn đề của nhiều người đó là khi mà họ ở tuổi 25 họ bắt đầu cuộc đời mình. They walk in their life, they buy their first car, they will go into a debt. Họ bước vào đời, họ mua cái xe đầu tiên của mình là họ mắc nợ. So they go in, they marry, they get children, they go into another debt. Sau đó họ kết hôn, họ sinh con, họ lại mang một món nợ tới mới. They run a business, they fall into the business, normally they never come out from this problem. Họ kinh doanh và sau đó họ lại kẹt thêm một vấn đề nữa và thường họ không thoát ra được. Your parents get sick, they need to go to the hospital, you need to help them, then you will need to go and borrow money to help them, you go into a debt. Bố mẹ bị bệnh và bố mẹ phải vào viện, mình cần phải chạy chữa cái tiền phí, viện phí và chúng ta lại có thêm một món nợ. You live towards the end of the year, you will get sick yourself, you need to cure yourself, you go into a debt. Tới cuối đời thì mình cũng mắc bệnh và sau đó mình cũng phải chạy chữa tiền viện phí và mình lại có một khoản nợ khác.
These are all the problem that all of us will have regardless of whatever race or whatever gender we are. Đây là những vấn đề mà tất cả chúng ta đều phải trải qua, cho dù là chúng ta đến từ nền văn hóa quốc gia nào hay giới tính nào. I don't know about you, but before I know all this, during the night when I sleep, I sometimes wake up in fear, trembling, do not know what would happen to me financially in my financial future. Và tôi không biết bạn như thế nào, nhưng mà hồi xưa khi tôi chưa có những kiến thức này, nhiều đêm đang ngủ tự nhiên tôi giật mình tỉnh giấc và tôi run rẩy, lo sợ không biết là tương lai tài chính của mình trong tương lai như thế nào. How many of you have this feeling? If you have, please say yes. Bao nhiêu bạn có những cái cảm xúc như thế này ạ? Nếu như có thì hãy gọi yes. Let me teach you how to get out from this feeling, honestly. Thì hãy để tôi một cách chân thật chia sẻ với bạn làm thế nào bạn thoát ra khỏi cảm xúc này. To get out from this, buy a property. Để thoát ra khỏi cái này hãy mua bất động sản. Buy a property, buy a property, buy a property, buy a property. Mua bất động sản, mua bất động sản, mua bất động sản, mua bất động sản. All this property is negative 300, remember? Tất cả mỗi bất động sản này là âm 300, nhớ không ạ? Negative 300, remember? Âm 300, nhớ không ạ? Negative 300, negative 300, negative 300. Âm 300, âm 300, âm 300. Because part of the installment is given by the rental. Bởi vì một phần của các khoản trả góp là được trả qua tiền cho thuê. 100,000 worth of property is every month you need to pay $800. Một cái bất động sản 100.000 đô thì mỗi tháng tiền trả góp của bạn là 800 đô. If you get $500 every month, you are negative $300. Remember? Nếu như bạn có tiền thuê nhà là 500 đô mỗi tháng thì bạn còn lại là âm 300 mỗi tháng, nhớ không ạ? If you remember, please type 1. Nếu như bạn nhớ thì hãy gõ số 1. So with this, 5 years, như vậy thì 5 năm, 20 năm, years, 20 năm, property price will go up, yes? giá bất động sản sẽ tăng lên, đúng không ạ? Don't sell. Đừng bán. Refinance, put into the hole. Tái cấp vốn bỏ vào trong cái lỗ này. Refinance, put into the hole. Tái cấp vốn bỏ vào trong cái lỗ này. Refinance, hole. Refinance, put in the hole. Refinance, put in the hole. Và dùng cái tiền tái cấp vốn của mình để lấp lại những cái lỗ này. All the problem that you will face in future will be no longer valid because you have bất động sản. Tất cả những vấn đề trong tương lai sẽ không còn nữa bởi vì bạn đã có bất động sản. Not only that, your price will go up and this you can give it to your children. Và không chỉ thế thì giá trị của bất động sản sẽ tăng lên và bạn có thể truyền về cho con mình. Is this gonna be you? Liệu đây có phải là bạn không? Do you want to learn from me? Bạn có muốn học từ tôi không? If you want, type yes. Nếu như bạn muốn thì hãy gọi yes. No, I sincerely, I am enjoying so much. Thì thật sự là tôi rất là thích những cái điều này. But I really want you to join me in the 3-day class. I will be even more happier. Và tôi thực sự muốn bạn tham dự lớp học 3 ngày của tôi. Điều đó sẽ làm cho tôi vui hơn nữa. Doing this, you will need to take risks. Làm cái này bạn sẽ phải chịu rủi ro. Doing this, you need to be uncomfortable. Làm cái này bạn sẽ phải trải qua quá trình không thoải mái. Doing this, you need a friend. Làm cái này bạn cần một người bạn. You cannot do this alone. Bạn không thể làm cái này một mình được. In Vietnam, we have few thousand students. You can do it together. Ở Việt Nam chúng tôi có khoảng vài ngàn học viên và bạn có thể làm cùng nhau. I hope this is the only beginning your journey with me and Tôi our hy family. vọng đây chỉ là cái điểm khởi đầu của hành trình của bạn và tôi trong gia đình của chúng ta. So, if you are thinking Thì nếu and như bạn you đang suy want nghĩ this, và bạn muốn tham gia, if you have never bought a property before, I want you to come in. nếu như bạn chưa từng mua bất động sản trước đây, tôi muốn bạn tham gia. If you are having a job and you do not know what to do, if you are a doctor, if you are a lawyer, accountant, whoever you are having a job,
Nếu như mà bạn đang đi làm công ăn lương, hay bạn là bác sĩ, bạn là luật sư, bạn là kỹ sư, đang có một công việc của mình, I want you and I want to coach you. tôi muốn bạn tham gia và tôi muốn có thể coach cho bạn. If you already an investor, I want you to multiply what you have easily. Nếu như mà bạn đã là nhà đầu tư rồi thì tôi muốn bạn có thể nhân lên những gì mà bạn đang có một cách dễ dàng. How to join? Làm thế nào để tham gia? There's 3 methods how you join. Có 3 phương pháp tham gia. How many of you are interested? If you are interested, type 9. Có bao nhiêu bạn ở đây có hứng thú tham dự lớp học, và nếu có thì bạn hãy gõ vào số 9, số 9. So the first, thank you very much. Cảm ơn các bạn rất nhiều. The first way is to join the club. Bước 1 đó là bạn có thể tham gia cái câu lạc bộ của tôi. You come into the system, we'll give you a tag and a number. Bạn tham gia thì trong hệ thống bạn sẽ nhận được một cái con số. You will come in our Vietnamese group. Bạn sẽ tham gia vào trong cái cộng đồng Việt Nam của tôi. In there, you will know bankers, lawyers, accountants, and also a lot of our old students. Ở trong đó thì bạn sẽ làm quen được rất là nhiều những người làm trong ngân hàng, môi giới, bảo hiểm, và cũng như là rất nhiều học viên cũ của tôi nữa. They all come from different provinces. Họ đều đến từ những tỉnh thành khác nhau. They also have a lot of what we call deals, property deals, which you can actually follow them to buy. Họ cũng có rất là nhiều các thương vụ bất động sản mà bạn có thể theo dõi và mua bán. The second way is we have what we call online class. Và cái thứ hai tôi có đó là lớp học online. So online class, you can learn from the online. Lớp học online thì bạn có thể học trực tuyến. The third way is that you come to the 3-day class, which I mentioned. Cái thứ ba đó là bạn tham gia lớp học 3 ngày mà tôi đã nói tới. I really hope the next round immediate. Once I am able to fly there, we'll do our workshop. Tôi thực sự mong rằng là ngay khi mà các quốc gia mở cửa là tôi sẽ bay đến các bạn. But before that, you learn online first. Nhưng trước đó thì bạn sẽ được học trực tuyến trước. I'm looking for, if you have money and you have property already being paid off, I want you to come in. Nếu như mà bạn đã có tiền, bạn đã có bất động sản rồi, tôi muốn bạn tham gia. I will show you how to leverage more effortlessly without using your money. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách bạn có thể sử dụng đòn bẩy tốt hơn nữa và đạt được nhiều hơn nữa mà không cần dùng tiền của mình. If you are old, you do not know what to do, I will teach you how to use company to buy property. Nếu như bạn đã lớn tuổi, bạn không biết làm gì thì tôi sẽ chỉ cho bạn cách sử dụng công ty để có thể mua và đầu tư bất động sản. If you have a lot of cash, I'll teach you how to buy a lot of property, tricking the bank, thinking that you are buying only one. Và nếu như mà bạn có quá nhiều tiền, tôi sẽ chỉ cho bạn cách để mua nhiều bất động sản và mình lừa ngân hàng để ngân hàng tưởng bạn chỉ mua có một. If you want to actually enjoy your life, you don't want to work very hard anymore, please come to my class because I will teach you how to refinance. Và nếu như mà bạn muốn tận hưởng cuộc đời, bạn muốn có thể yêu thương hơn, vui vẻ hơn thì tôi sẽ chỉ cho bạn cách để bạn làm được điều đó. If you want to actually refinance and do charity, come, let's do it together. Hoặc là nếu như bạn muốn tái cấp vốn, tạo ra lợi nhuận để có thể làm từ thiện thì hãy tham gia lớp học, tôi sẽ chỉ bạn cách làm. If you are a businessman and a professional, money is always not enough. I'll teach you how to exit in your business, exit from your profession by doing what I just showed you. Và nếu như mà bạn là một người làm công ăn lương hay là bạn đang kinh doanh nhưng mà bạn lúc nào cũng thấy thiếu tiền thì tôi sẽ chỉ cho bạn cách thoát khỏi việc kinh doanh này để bạn bằng cách là bạn sử dụng bất động sản. How to create value like Robert Kiyosaki. I will show you step by step how to do that. Làm thế nào tạo ra giá trị như Robert Kiyosaki, tôi sẽ chỉ cho bạn từng bước một. If you are owing money, personal debts, Nếu như mà bạn đang nợ những cái khoản nợ cá nhân, I will teach you how to use property to settle your personal debts. tôi sẽ chỉ cho bạn cách sử dụng bất động sản để có thể trả được những cái khoản nợ này. If you do not have money, I will teach you how to buy below market value at 20 to 30% below market. Nếu như mà bạn không có tiền, tôi sẽ chỉ cho bạn cách để có thể mua dưới giá trị thị trường 30%. And lastly, I want to show you how you can run Airbnb in a very different way.
Và cuối cùng tôi muốn chỉ cho bạn cách bạn có thể vận hành Airbnb theo một cách rất khác biệt. And also homestay, short stay. Và cũng như là nếu như bạn muốn cho thuê nhà hoặc là cho thuê ngắn hạn. How to buy, how to do renovation. Cheap. Làm thế nào bạn có thể trang hoàng nhà. So this is the class that I will be Và- conducting in Ho Chi Minh. Đây là lớp học của tôi ở thành phố Hồ Chí Minh. So this method number one, joining the club, will be 44 million. Và cái phương pháp 1 để bạn tham dự lớp học sẽ là 44 triệu Việt Nam đồng. Learning online will be 28 million. Học online sẽ là 28 triệu. 3-day class is 28 million. Lớp học trực tiếp sẽ là 28 triệu. Today is 110, 1.1 B, 110 million. Ngày hôm nay sẽ là 110 triệu. Only today is 26 million. I'll give you 3 methods altogether. Và nếu như bạn thanh toán học phí trong ngày hôm nay là 26 triệu Việt Nam đồng, tôi sẽ tặng cho bạn cả 3 phương pháp này. You can either walk the staircase yourself by learning this, Hoặc là bạn có thể tự leo cầu thang để tự học những điều này. or you can come with us for the 3-day class. Hoặc là bạn có thể tham gia vào trong lớp học 3 ngày của tôi. Come and take the 3 package together. We'll go on the lift together because you go into a membership as well. Tham gia vào cả 3 phương pháp này thì coi như bạn đang đi thang máy cùng với tôi lên những đỉnh cao nhất, bởi vì tôi sẽ tặng cho bạn cái quyền thành viên luôn. All this is 26 million. Và tổng cộng là 26 triệu Việt Nam đồng. So you will get all these 3. Bạn sẽ nhận được cả 3 cái này. Now, you can buy a Samsung Note 12 or a 12X Pro Apple. Thì bạn có thể mua một cái Samsung Note 12 hoặc là bạn có thể mua một cái iPhone Pro Max. But do you think that it will make you and give you your financial freedom? Nhưng bạn có nghĩ là nó có thể cho bạn hay mang bạn tới được cái tự do tài chính không? You can go for a holiday once the COVID is done. Bạn có thể chọn một cái kỳ nghỉ du lịch sau khi mà Covid đã qua đi. But your stress will never go away because you will always have the money problem. Nhưng mà áp lực sẽ không biến mất bởi vì bạn sẽ luôn luôn gặp những vấn đề về tiền bạc. You can take this money and you can play stocks. Hoặc bạn có thể lấy số tiền này và bạn chơi trong thị trường chứng khoán. Remember, stock, you do not have a leverage. Và bạn hãy nhớ trong chứng khoán thì bạn không có được cái đòn bẩy. $1 become $2 better or $10 become $20 better. 1 đô thành 2 đô thì tốt hơn, hay là 10 đô thành 20 đô thì tốt hơn. Of course, $10 become $20, but what about the interest? Tất nhiên là 10 đô la thành 20 đô thì tốt hơn, nhưng còn cái lãi suất thì sao? What about the risk? Còn rủi ro. What about if you select the wrong property? Còn nếu như mà bạn chọn sai bất động sản. What about if you do not know how to get the loan? Nếu như mà bạn không biết cách vay. What about you don't know how to add value to the property? Nếu như bạn không biết cách thêm giá trị cho căn nhà của mình. How much would that be worth to you? Thì nó có giá trị là bao nhiêu cho bạn? You can take the money and you can go and gamble. Bạn có thể mang cái số tiền này và bạn đi cá cược. Why not take this 26 million and invest in yourself forever? Tại sao không lấy 26 triệu này và đầu tư vào bản thân mình mãi mãi? Students that come into the 3-day class, this is their testimonial. Have a look. Đây là lời chia sẻ của những học viên đã tham dự lớp học của tôi. Hello everyone, my name is Kwok. I'm a finance student. I would say this course was so amazing that it makes 3 days in this course is way better than 3 years in my college study. Tôi chưa bao giờ thấy là hào hứng như lần này. Là tôi đã học nhiều khóa rồi, nhưng mà lần này học với Degree tôi thấy toàn là thấy tiền không. Tôi thấy tiền không. Tôi muốn chia sẻ cái cơ hội này cho tất cả các bạn. Tôi muốn tất cả các bạn trẻ người Việt Nam mình sẽ tham gia cái khóa học này để sẽ tìm thấy được rất là nhiều cơ hội, tại vì Degree sẽ cho mình những cái cơ hội thấy trước mắt. Có thể xung quanh mình hàng ngày mình không có tìm ra những cái cơ hội.
nhiều tiền. Tôi tên là Ellie Kim. Hiện tại bây giờ tôi đang tham dự một chương trình khóa chuyên sâu của Adenui. Nếu mà hiện tại bây giờ để nói một cái điều mà tôi cần nói cho các bạn hiện tại bây giờ, đó chính là các bạn hãy tới chương trình này liền. Vì những kiến thức tại chương trình này đó chính là những bí quyết và cái cách để cho bạn tự do tài chính một cách ngắn nhất và thực tế nhất trong chương trình này. Cảm ơn các bạn. So right now I can say that I'm more than just a finance student. Now I am qualified to be a investment for property and an interior designer. Thật là tuyệt vời, thật là tuyệt vời. 3 ngày tôi bỏ hết cái công việc của tôi bỏ hết công việc gia đình của tôi và để học cái khóa này. Tôi cảm thấy rất là hào hứng, rất là hào hứng. Tất cả các bạn hãy tham gia, tất cả các bạn hãy tham gia. All right, thank you very much. Xin cảm ơn rất nhiều. Not only that, if you come, you will get a buy one free one ticket. Không chỉ như vậy, khi bạn tham gia ngày hôm nay thì bạn sẽ nhận được phần thưởng là mua một tặng một. I don't want to let you feel that I'm like selling, but this is my complimentary ticket having you and your partner to come together. Thì tôi không muốn bạn cảm thấy là tôi đang cố bán hay là gì cả, nhưng đây là cái tấm vé mời tôi muốn tặng bạn để bạn có thể mang theo một người tham gia chương trình này. This is how it feels like when you are ending of the class. Thì đây là sẽ là cảm xúc của bạn vào cuối lớp học. 我想问一问你们啊，这3天啊，你们谁多不多东西？哇，1000真的很爽哎！这3天哦，你们呢是不是参加了最好的地产课程呢？好不好？这样我想问一下你们呢，你们哦觉得到这个3天是不是你们的人生的转换点？但是人生的转换点，我邀请你们起起来，来起起来。来，起起来！如果诗的话，起来；如果讲诗的话，谢谢你。那东西是这样啊，谁来都不要相信啊，你们人生啊，100万一定赚得到的，一定赚得到的，喊一喊！500万的一定赚得到的，喊一喊！这样我想问一下你们啊，如果来讲啊，这3天啊，唤起你的朋友，唤起你所有今天3天学的东西，我把所有的东西啊，把你拿回来的话，完全拿回来，你一走这个门，你完全东西忘记了。因为了这样子，我把你们给的学费退完，谁能要的？不要是要怎样的？2倍、3倍，太庆幸了啦！谢谢你们给我们的信心。这一次呢，不是结束，这一次呢是新的开始，好不好？来，给我们自己一个鼓掌。我们给大家一个 high five， 一个拥抱，好不好？我爱你们，再见。 All right. So let me ask you this question. If money, time, and place is not a problem, how many of you are interested? I just want to know. How many of you interested? Interested, please type yes, please. I just want to Thì know. bạn nào muốn tham gia chương trình nào? Nếu như bạn muốn tham gia chương trình này, nếu như tiền, thời gian và địa điểm không phải là vấn đề, thì bạn hãy gõ vào chữ yes giùm tôi ạ, để tôi biết thôi, để tôi biết rằng là có bao nhiêu bạn muốn tham gia chương trình này. If these 3 days that I spent with you, and also I'll do a coaching of 1 year, how many of you are interested for me to coach you? Interested? Please type Và yes. nếu như ở bên ngoài lớp học này tôi tặng cho bạn thêm chương trình coaching 12 tháng nữa, thì bạn nào muốn tham gia hãy gõ yes dùm cho tôi nào. This is my DVD. Đây là đĩa DVD của tôi. Before I come to the class, finish this DVD set first. Trước khi mà bạn tham gia lớp học thì hãy học xong cái DVD này đã. This is my Die with Mr. Dad book. Đây là quyển sách Chết trong nợ khủng của tôi.
And this is the membership. And inside this membership, there's card. Và đây là thẻ thành viên. Trong thẻ thành viên này bạn sẽ thấy có một cái tấm thẻ. If I give you this for free, how many of you would want this for free? Type 99999. Nếu như mà tôi tặng cho bạn những cái này hoàn toàn miễn phí thì ai muốn nhận được hãy gõ 9999 vào đi ạ. For the first 7 people who register this, I'll be able to do all this and give it free for you. Và với 7 người đầu tiên đăng ký chương trình bằng cách để lại tên và số điện thoại, tôi sẽ tặng tất cả những món quà này cho bạn. 7 So, người đầu tiên để lại tên và số điện Today thoại you của get mình. all this package. Thế thì ngày hôm nay bạn sẽ nhận được tất cả những món quà này. For the first 7 who log in this, you will get all this for free. Cho 7 người đầu tiên đăng ký bằng cách để lại tên và số điện thoại của mình. With 26 million if you pay today. Và hoàn thành trọn học phí là 26 triệu ngày hôm nay. I hope this session is a very fruitful session. Và tôi hy vọng đây là một cái phần kiến thức cho bạn. I love you Vietnam. See you soon. Xin cảm ơn. Và tôi rất yêu Việt Nam. Hẹn gặp lại các bạn. Xin cảm ơn. Thank you very much, Aaron. See you in film this for Q&A session.